Taliban nổ súng ăn mừng sau khi những binh lính Mỹ cuối cùng rời Afghanistan. Vài giờ sau, Taliban rầm rộ tiến vào tiếp quản sân bay Kabul. Người phát ngôn của lực lượng này xuất hiện với vẻ mặt rạng rỡ hiếm thấy. Như vậy, sau 20 năm, tương lai nào đang chờ đợi Afghanistan? Mặc dù quá trình rút quân khỏi Afghanistan của Mỹ và đồng minh đã kết thúc, tuy nhiên, các nước như là Úc hay Nhật Bản vẫn cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ người tị nạn từ quốc gia Nam Á này. Về quân sự, 6 nhóm tàu tác chiến của Hải quân Mỹ, Anh, Ấn Độ, Nhật, Úc tiến về Thái Bình Dương. Về môi trường, đặc phái viên khí hậu Mỹ đến Nhật Bản để thảo luận về nỗ lực cắt giảm khí thải. Các thông tin đáng chú ý khác, trong một động thái bất ngờ, Ngoại trưởng Philippines tuyên bố không nhượng bộ một tấc lãnh thổ nào. Hệ thống đê 14,5 tỷ đô la Mỹ cứu New Orleans, Mỹ chìm trong biển nước. Nghệ sĩ Nhật Bản hô biến hộp cát tông thành các tác phẩm điêu khắc sống động. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị và các bạn đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay và tôi là Việt Phong. Bây giờ mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết. Giữa đêm ngày 30 tháng 8, những tay súng Taliban thông báo các máy bay của Mỹ đã biến mất trên bầu trời Afghanistan. Ngay lập tức thì Taliban đã bắn chỉ thiên liên tiếp những loạt súng ăn mừng chiến thắng. Sự rời đi của những máy bay vận tải Mỹ đã đánh dấu một cuộc không phận khổng lồ với hàng chục ngàn người chạy khỏi Afghanistan. Những người lo sợ Taliban sẽ trỗi dậy mạnh mẽ hơn nữa trong tương lai. Vào đêm ngày 30 tháng 8, Taliban tuyên bố đã làm nên lịch sử khi tiếng súng ăn mừng vang lên khắp thủ đô Kabul sau khi lính Mỹ cuối cùng rút khỏi nước này. Tại Washington, tướng Frank McKenzie, người đứng đầu Bộ Chỉ huy Quân đội Mỹ, thông báo về sự kết thúc của cuộc chiến dài nhất nước Mỹ và những nỗ lực sơ tán, đồng thời cho biết những máy bay cuối cùng đã cất cánh khỏi sân bay Kabul vào trước nửa đêm 30 tháng 8. Với những binh lính cuối cùng rời đi, Mỹ đã chấm dứt cuộc chiến 20 năm với Taliban ở Afghanistan. Nhưng cũng từ đây, nhiều người dân Afghanistan tỏ ra lo sợ về sự kiểm soát của Taliban, cũng như nguy cơ bất ổn gia tăng khi có nhiều bài báo ghi nhận về những cái chết và các hành động dã man ở những khu vực do Taliban kiểm soát. Chỉ vài giờ sau khi người lính cuối cùng của Mỹ rời đi, các tay súng vũ trang hạng nặng ở Taliban chạy theo đội hình vào tiếp quản sân bay Hamid Karzai. Ông Zabihullah Mujahid, phát ngôn viên của Taliban, là người dẫn đầu nhóm quan chức phong trào này tiến vào sân bay. Ông bước đi với vẻ mặt vô cùng rạng rỡ, trái ngược với vẻ nghiêm nghị thường thấy. Ngay khi lính Mỹ rời đi, một nhóm tay súng Taliban trang bị các khí tài hiện đại của Mỹ đã rầm rộ chạy theo đội hình hàng dọc trên đường băng của sân bay Kabul. Xuất hiện với xung quanh là các tay súng đặc nhiệm tháp tùng, phát ngôn viên Zabihullah Mujahid của lực lượng này đã nở một nụ cười rất tươi, trái với vẻ mặt nghiêm nghị thường thấy. Theo những hình ảnh và video cho thấy nhiều máy bay chở khách, máy bay quân sự và xe ô tô nằm rải rác trong sân bay. Một số chiếc bị lật ngang, cửa buồng lái nhiều máy bay bị đập vỡ, bánh xe bị tháo rời khỏi càng đáp. Lính Mỹ đã phá hủy hơn 70 máy bay và hàng chục phương tiện tại đây trước khi rời đi. Các tay súng Taliban treo cờ của lực lượng trên hàng rào của sân bay Kabul, trong khi những người khác đứng gác tại khu vực dân sự của cơ sở này. Dẫn lời một giới chức cấp cao của quân đội Mỹ, hãng Reuters cho biết nước này đã phá hủy hơn 150 phương tiện quân sự gồm máy bay, xe chở quân, xe thiết giáp hay ngay trước khi hoàn tất rút khỏi Afghanistan. Tướng Kenneth McKenzie, tư lệnh Bộ Tư lệnh Trung tâm Quân đội Mỹ cho hay 73 máy bay cùng 70 xe thiết giáp MRAP và 27 thiết giáp Humvee tại sân bay quốc tế Hamid Karzai ở thủ đô Kabul, Afghanistan đã bị phi quân sự hóa và không thể sử dụng được nữa. Ngoài những phương tiện trên, Mỹ còn bỏ lại 2 hệ thống phòng không CRAM, cái đã giúp lực lượng Mỹ vô hiệu hóa 5 quả rocket mà lực lượng ISK nã vào sân bay Kabul vào hôm 30 tháng 8. Kể từ khi Taliban trở lại cai trị Afghanistan hôm 15 tháng 8, Mỹ đã điều động 6.000 binh sĩ để thực hiện chiến dịch sơ tán quy mô lớn, đưa hơn 120.000 người rời khỏi Kabul. Vào đêm 30 tháng 8 theo giờ địa phương, chiếc máy bay vận tải C-17 cuối cùng đã cất cánh rời khỏi Afghanistan, chính thức khép lại sự hiện diện của quân đội Mỹ tại quốc gia Tây Nam Á này trong suốt 20 năm qua. Cuộc ném bom vừa qua của quân đội Mỹ nhắm tới mục tiêu là lực lượng nhà nước Hồi giáo IS đã khiến cho 10 người thiệt mạng, trong đó có cả trẻ em. Và mới đây, một người đàn ông có thân nhân thiệt mạng đã bác bỏ lời giải thích của phía Mỹ và đòi luật pháp làm sáng tỏ. Tổng cộng 10 dân thường trong một gia đình, trong đó có 6 trẻ em,
nhỏ nhất là một bé gái 2 tuổi, đã thiệt mạng trong cuộc không kích của Mỹ nhằm vào một chiếc ô tô đậu ngoài một tòa nhà sân bay Kabul. Trong một thông báo sau đó, người phát ngôn Bộ Chỉ huy Trung ương Mỹ cho biết cuộc tấn công này nhằm tiêu diệt kẻ bị tình nghi là phần tử cực đoan thuộc lực lượng ISK, đồng thời khẳng định rằng những tiếng nổ xảy ra sau vụ việc khá mạnh và lớn, cho thấy có khối lượng lớn thuốc nổ trong xe. Thế nhưng anh Eman, một thành viên trong gia đình của các nạn nhân, đã lên tiếng bác bỏ lời giải thích trên, đồng thời cho biết anh trai của mình tên Zamarey là chủ sở hữu của phương tiện mà quân Mỹ nhắm đến. Nếu chúng tôi là những phần tử cực đoan, chúng tôi đã không làm việc cho các tổ chức nước ngoài. Tôi đã làm việc cho nước ngoài trong 4 năm, anh trai tôi làm việc cho họ trong 17 năm, và một trong những người cháu của tôi đã làm việc cho tổ chức của Mỹ ở Herat trong 6 năm. Bên cạnh đó, ông Eman khẳng định rằng không có bất kỳ chất nổ nào trong xe vì các tòa nhà cũ kỹ tại nơi xảy ra vụ việc không thể nào chịu được một vụ nổ lớn như thế. Cuộc không kích này không những gây nên những thiệt hại vô cùng lớn mà còn dập tắt mọi hy vọng của gia đình anh Eman. Chúng tôi thậm chí không thể tìm thấy các thi thể tại hiện trường vụ tấn công. Chúng tôi muốn công lý. Quân đội Mỹ phải nghe thấy tiếng nói của chúng tôi và không bao giờ lặp lại những hành động như thế nữa. Đây là cuộc không kích thứ 2 mà Mỹ thực hiện trong những ngày gần đây nhằm đáp trả các vụ tấn công bằng bom do tổ chức IS thực hiện ở sân bay Kabul hôm 26 tháng 8, khiến hơn 180 người thiệt mạng, trong đó có 13 lính Mỹ. Mặc dù quá trình rút quân khỏi Afghanistan của Mỹ và đồng minh đã kết thúc, tuy nhiên vấn đề sơ tán và hỗ trợ người tị nạn vẫn đang được các quốc gia triển khai thực hiện. Trong một tuyên bố mới đây, thì chính phủ của Nhật Bản cho biết sẽ làm việc với Mỹ và các nước khác để tiếp tục sơ tán công dân của Nhật Bản và người Afghanistan từng làm việc cho các tổ chức của mình, hiện vẫn còn ở Afghanistan. Bị buộc rút quân một cách vội vàng, Mỹ và các đồng minh đã phải thực hiện cuộc không vận quy mô lớn trong tình hình bất ổn leo thang suốt 2 tuần qua. Mặc dù chiến dịch sơ tán đã kết thúc khi Mỹ hoàn tất việc rút quân vào ngày 30 tháng 8, tuy nhiên nhiều công dân nước ngoài cùng người Afghanistan có đủ điều kiện để sơ tán vẫn bị bỏ lại. Phát biểu trong cuộc họp báo thường kỳ, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Katsunobu Kato cho biết, chúng tôi đang đánh giá tình hình tại Afghanistan cũng như hợp tác với Mỹ và các quốc gia khác để đảm bảo an toàn cho công dân Nhật Bản. Người Afghanistan làm việc tại Đại sứ quán và cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản vẫn còn ở lại Afghanistan. Tuy nhiên, kế hoạch chi tiết lại không được ông Kato nhắc đến. Vào tuần trước, Nhật Bản đã điều động 3 máy bay vận tải quân sự và 1 máy bay dân sự của chính phủ để tham gia chiến dịch sơ tán ở Afghanistan. Theo đài truyền hình NHK, một công dân Nhật Bản đã được di tản từ Kabul đến Pakistan vào ngày 27 tháng 8. Trong khi đó, các nhân viên của lực lượng phòng vệ Nhật Bản cũng đã rời khỏi Afghanistan. Hiện vẫn còn một số ít công dân Nhật Bản bị mắc kẹt ở quốc gia Tây Nam Á này trong bối cảnh tình hình an ninh tại sân bay Kabul ngày càng bất ổn, đặc biệt là vào những ngày cận kề với hạn chót sơ tán 31 tháng 8. Theo thống kê, hơn 122.000 người đã được vận chuyển bằng máy bay ra khỏi Kabul kể từ ngày 14 tháng 8, một ngày trước khi Taliban giành lại quyền kiểm soát đất nước, sau 2 thập kỷ bị tước bỏ quyền lực bởi một cuộc triển khai lực lượng nước ngoài tại Afghanistan do Mỹ dẫn đầu. Trong khi đó, cũng liên quan đến vấn đề người tị nạn Afghanistan, Thủ tướng Úc Scott Morrison phát biểu trong cuộc họp báo hôm 31 tháng 8 rằng nước này sẽ tiếp tục làm việc với các đồng minh để có thể đưa nhiều người rời khỏi Afghanistan trong những năm tới. Cụ thể, ông nói, tình hình ở Afghanistan đang xấu đi nhanh chóng. Mỹ hiện đã hoàn thành sứ mệnh của họ ở đó, cũng như là Úc, Anh và nhiều nước khác. Mỹ sẽ phải giải quyết vấn đề liên quan đến người tị nạn Afghanistan. Do đó, chúng tôi sẽ làm việc cùng nhau để có thể cung cấp cơ hội về một cuộc sống mới ở Úc cho những người cần đến đó. Trước đó thì Úc đã ngừng chiến dịch sơ tán của mình vào hôm thứ Sáu tuần trước 27 tháng 8 sau khi tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS thực hiện các cuộc tấn công bằng bom ở sân bay Kabul, khiến hơn 180 người thiệt mạng, trong đó có 13 người lính Mỹ. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, thưa quý vị, theo thông tin từ Viện Hải quân của Mỹ USNI, nhóm tàu tác chiến Hải quân Mỹ, Anh, Úc, Nhật Bản và Ấn Độ hiện đang triển khai hoạt động ở khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương trong khuôn khổ các cuộc tập trận đa phương vào mùa thu và đầu mùa đông. Hiện nay, 6 nhóm tàu tác chiến hải quân từ Mỹ, Anh, Úc, Nhật Bản và Ấn Độ đang triển khai hoạt động ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Đang hoạt động trong khu vực là nhóm tấn công tàu sân bay Carl Vinson và nhóm tấn công viễn chinh của Hải quân Mỹ trú đóng tại Nhật Bản, nhóm tấn công tàu sân bay Queen Elizabeth của Hải quân Anh CSG-21, nhóm phòng vệ Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương Endeavour 21 của Úc, nhóm Indo-Pacific Deployment 2021 của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản và nhóm tác chiến Hải quân hạm đội phương Đông của Hải quân Ấn Độ. Tàu USS Carl Vinson đã đến Yokosuka, Nhật Bản vào ngày 28 tháng 8 để thực hiện một chuyến thăm cảng theo lịch trình.
Nhóm tấn công Carl Vinson dự kiến sẽ tiến hành một cuộc tập trận với nhóm CSG-21 của Vương quốc Anh, hiện đang ở ngoài khơi bờ biển Hàn Quốc để chuẩn bị cho một cuộc tập trận song phương theo lịch trình với hải quân nước này. Vào hôm thứ Ba, 31 tháng 8, đặc phái viên khí hậu Mỹ ông John Kerry đã có cuộc hội đàm với Tokyo với Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga. Tại đây, thì hai bên đã thảo luận về hợp tác chống phát thải khí carbon và cắt giảm hỗ trợ cho nhiên liệu hóa thạch. Đặc phái viên về môi trường của Mỹ, cựu Ngoại trưởng John Kerry đã tới Tokyo để hội đàm với Thủ tướng Yoshihide Suga về hợp tác kiểm soát khí thải carbon và giảm dần sử dụng nhiên liệu hóa thạch, đặc biệt là than đá. Nhật Bản đã đưa ra một số quyết định khó khăn, đó là cắt giảm 45, 46 đến 50% lượng khí thải trong 10 năm tới và tiến tới con đường đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050. Vì vậy tôi muốn tham khảo ý kiến của Nhật Bản về tình hình toàn cầu và những thứ chúng ta cần làm trước thềm hội nghị thượng đỉnh của Liên Hiệp Quốc về khí hậu. Về phần mình, phía Nhật Bản vẫn tập trung vào việc ủng hộ sử dụng than đá, loại bỏ nhiên liệu hóa thạch gây ô nhiễm. Hiện nay, Nhật Bản là nước duy nhất trong G7 tiếp tục xây dựng các nhà máy nhiệt điện chạy than, khi nước này đối diện với căng thẳng về năng lượng sau thảm họa nhà máy điện hạt nhân Fukushima, dẫn đến việc phải ngưng gần như toàn bộ các lò phản ứng khác. Sau cuộc gặp này, ông Kerry sẽ đến Thiên Tân, Trung Quốc để tìm cách củng cố các cam kết từ Bắc Kinh mà ông có được trong chuyến thăm hồi tháng 4 vừa qua. Nổi bật là việc hai bên đồng ý hợp tác chống biến đổi khí hậu với tinh thần khẩn thiết. Trung Quốc cũng đưa ra tham vọng mới về chống biến đổi khí hậu và dự định sẽ cho công bố nhiều biện pháp mới vào cuối năm nay. Vừa qua, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto thông báo nước này và Nga đã đạt được thỏa thuận dài hạn mới về việc cung cấp khí đốt của Nga sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2021. Thỏa thuận sẽ kéo dài trong vòng 15 năm. Trên trang Facebook của mình, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto viết, theo thỏa thuận mới với Tập đoàn Năng lượng Quốc gia Nga Gazprom sẽ kéo dài trong 15 năm, với khả năng thay đổi khối lượng mua khí đốt trong 10 năm. Theo đó, hàng năm Gazprom sẽ cung cấp 4,5 tỷ mét khối khí đốt tự nhiên cho Hungary. Thông báo này được Ngoại trưởng Szijjarto đưa ra sau cuộc thảo luận với người đứng đầu Tập đoàn Gazprom là ông Alexei Miller tại Saint Petersburg của Nga. Bộ trưởng Szijjarto nhấn mạnh rằng, theo các điều khoản của thỏa thuận khí đốt mới, Hungary sẽ mua khí đốt với giá tốt hơn nhiều so với hợp đồng hiện tại, được ký vào năm 2020 và sẽ hết hiệu lực vào tháng 9 2021. Ngoài ra, thỏa thuận mới giúp nguồn khí đốt của Hungary tăng gần 7% so với 4,2 tỷ mét khối trong năm 2020. Thưa quý vị, theo Inquirer vào ngày 31 tháng 8 vừa qua, Ngoại trưởng Philippines Teodoro Locsin tuyên bố chính phủ Philippines không nhượng bộ một tấc lãnh thổ nào, đồng thời cho biết là phán quyết về Biển Đông của Tòa trọng tài thường trực BCA năm 2016 cần được duy trì. Ông Locsin đưa ra phát ngôn này trong buổi xem xét ngân sách năm 2022 của Bộ Ngoại giao Philippines trước Ủy ban phân bổ ngân sách Hạ viện của nước này. Trong buổi xem xét ngân sách năm 2022 của Bộ Ngoại giao Philippines trước Ủy ban phân bổ ngân sách Hạ viện, Ngoại trưởng Teodoro Locsin tuyên bố nước này đã không từ bỏ một tấc đất nào của lãnh thổ, đồng thời khẳng định Bộ Ngoại giao đã bác bỏ một chính sách đối ngoại độc lập lần đầu tiên trong lịch sử của Philippines và đã thực hiện tốt bằng cách giành được sự tôn trọng ngày càng cao từ cộng đồng các quốc gia. Ông Locsin nhấn mạnh tầm quan trọng của Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển và phán quyết về Biển Đông của Tòa trọng tài năm 2016 có lợi cho Philippines trong các tuyên bố chủ quyền ở Biển Đông. Ông nhấn mạnh Bộ Ngoại giao tự hào nói rằng chỉ vì có sự khác biệt mà chúng ta phải chiến đấu vì mọi thứ, nhưng hãy chiến đấu vì đó là điều phải làm. Hệ thống đê điều, cửa xả lũ cùng máy bơm trị giá 14,5 tỷ đô la Mỹ đã giúp thành phố New Orleans, Mỹ kiên cố trước siêu bão cấp 4 Ida. Qua đó thì tránh được tình trạng lũ lụt nghiêm trọng như là 16 năm trước mà cơn bão Katrina gây ra. Bão cấp 4 Ida đã đổ bộ vào bang Louisiana, Mỹ với sức gió khoảng 240 km/h vào sáng ngày 30 tháng 8 theo giờ địa phương. Đây được đánh giá là một trong những cơn bão mạnh nhất kể từ thập niên 1850. Tại New Orleans, thành phố đông dân nhất bang Louisiana, Mỹ, siêu bão Ida đã làm đường dây truyền tải điện hư hại nặng nề, khiến hơn 750.000 hộ gia đình và doanh nghiệp phải chịu cảnh mất điện. Mặc dù cơn bão này đã gây nhiều thiệt hại nặng nề, thế nhưng giới chức bang Louisiana đã có thể thở phào nhẹ nhõm vì hệ thống đê điều, cửa xả lũ và máy bơm trị giá 14,5 tỷ đô la Mỹ hoạt động đúng chức năng và vượt qua bài kiểm tra của thiên tai, cứu New Orleans khỏi trận lũ lụt thảm khốc từng xảy ra vào 16 năm trước khi cơn bão Katrina ập đến.
Trong một thông báo, Cơ quan Bảo vệ Lũ lụt Đông Nam Louisiana cho biết không nhận được báo cáo về việc đê bị vỡ hay máy bơm có vấn đề. Tuy nhiên, để chắc chắn, các quan chức địa phương đang đánh giá lại những thiệt hại mà siêu bão Ida đã gây ra. Ngoài việc đánh sập nguồn điện trên toàn bang Louisiana, cơn bão đã khiến một người thiệt mạng do cây đổ ở vùng Paris, cũng như làm hàng ngàn ngôi nhà trong khu vực bị hư hỏng. Vừa qua, hãng tin Kyodo đưa tin chính phủ của Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga đang cân nhắc kế hoạch tổ chức tổng tuyển cử vào ngày 17 tháng 10 sắp tới, vài ngày trước khi các thành viên Hạ viện kết thúc nhiệm kỳ 4 năm. Theo kế hoạch này, thì Thủ tướng Suga sẽ không giải tán Hạ viện và các chiến dịch tranh cử chính thức sẽ khởi động từ ngày 5 tháng 10. Hiện kế hoạch này vẫn đang được xem xét và sẽ được đưa ra thảo luận trong các cuộc họp của ban lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền. Nếu chính phủ Nhật Bản thông qua kế hoạch tổ chức tổng tuyển cử vào ngày 17 tháng 10, một số kế hoạch khác cũng sẽ phải sắp xếp lại như cuộc bỏ phiếu bầu lãnh đạo đảng LDP dự kiến diễn ra vào ngày 29 tháng 9. Hiện vẫn chưa chắc chắn chính phủ có nhất trí về kế hoạch này hay không. Trong bối cảnh một số thành viên của LDP kêu gọi tiến hành bỏ phiếu bầu lãnh đạo đảng trước bầu cử Hạ viện. Hiến pháp Nhật Bản quy định cuộc bầu cử Hạ viện phải được tiến hành trong vòng 30 ngày sau khi các thành viên của Hạ viện đương nhiệm kết thúc nhiệm kỳ 4 năm. Bộ trưởng Y tế Nhật Bản mới đây cho biết các chất lạ được phát hiện trong vaccine Moderna của tỉnh Okinawa mới đây giống như là mảnh kim loại nhỏ. Các cuộc điều tra vẫn đang tiếp tục và chính quyền đã đình chỉ sử dụng thêm 1 triệu liều Moderna nữa. Hãng tin Reuters dẫn lời Bộ trưởng Y tế Nhật Bản Norihisa Tamura nói rằng các trường hợp phát hiện tạp chất trong vaccine ngừa COVID-19 của hãng Moderna ở Okinawa là do kim tiêm chọc không đúng cách, làm xước phần chặn bằng cao su của ống vaccine. Tuy nhiên, ông Norihisa Tamura tiếp tục khẳng định rằng vẫn chưa nhận được báo cáo nào về việc vaccine nhiễm tạp chất lạ gây ra các vấn đề an toàn hay hiệu quả của vaccine, đồng thời cho biết vẫn đang thu thập thêm thông tin. Vụ việc xảy ra trong bối cảnh Nhật Bản đang phải hứng chịu làn sóng COVID-19 nặng nề nhất từ trước đến nay. Việc nhiều lô vaccine bị đình chỉ sau vụ việc, cũng như sự chậm trễ trong việc nhập khẩu vaccine đã tác động không hề nhỏ đến chiến dịch tiêm chủng, được xem như là một biện pháp cấp thiết để ngăn chặn đại dịch lan rộng. Cũng liên quan đến COVID-19, theo nghiên cứu đăng trên tạp chí Nghiên cứu lâm sàng trong tháng 8 vừa qua, thì người mắc COVID-19 thể nặng giống như bị rắn chuông cắn, một loại enzyme tăng vọt sau khi bệnh nhân mắc COVID-19 nặng có cùng họ với một loại enzyme trong nọc độc rắn chuông. Cơ thể người chứa nhóm enzyme phospholipase A2 được tiết ra với nồng độ thấp, trong đó enzyme này bảo vệ cơ thể khỏi vi khuẩn và chống viêm nhiễm. Theo ông Floyd Chinton, giáo sư tại Đại học Arizona và là tác giả nghiên cứu chính, nếu tiết ra với số lượng lớn thì loại enzyme này lại gây nguy hiểm cho con người vì nó có thể tàn phá các cơ quan quan trọng. Giáo sư Chinton và đồng nghiệp đã phát hiện ra enzyme này trong mẫu máu của các bệnh nhân mắc COVID-19 thể nặng. Các nhà nghiên cứu cho biết các loại thuốc được dùng để điều trị vết rắn cắn có thể được sử dụng để chống lại SARS-CoV-2. Chuyển sang một thông tin liên quan đến lĩnh vực văn hóa nghệ thuật. Thưa quý vị, ngôi sao nhạc pop Camila Cabello và một số diễn viên nổi tiếng khác đã tập trung tại Los Angeles vào hôm thứ Hai 30 tháng 8 cho buổi ra mắt của bộ phim chuyển thể từ câu chuyện cổ tích kinh điển về cô bé lọ lem. Hôm 30 tháng 8 tại Los Angeles, Mỹ đã diễn ra lễ ra mắt phim Cinderella do hãng Sony phát hành với sự góp mặt của ekip sản xuất phim và nhiều diễn viên nổi tiếng. Trong Cinderella, bộ phim đầu tay của mình, ngôi sao nhạc pop Camila Cabello sẽ hóa thân vào vai nàng lọ lem cá tính. Có mẹ là người Cuba, cha là người Mexico, cô Cabela cho biết việc mình được chọn vào vai diễn này sẽ tạo nên nguồn cảm hứng cho những người khác. Tôi rất vui khi có thể trở thành một phần đại diện trong bộ phim này, và bạn biết đấy, những người Latin trẻ tuổi có thể nhìn thấy chính mình trên màn ảnh. Cũng xuất hiện trên thảm đỏ, nam nghệ sĩ có phong cách quái dị Billy Porter, người hóa thân vào vai bà tiên đỡ đầu, đã thu hút mọi sự chú ý của truyền thông trong một chiếc váy đen trắng lưng cao và một chiếc nơ thời trang cao cấp giống như cánh nhô ra sau lưng. Với vai diễn độc lạ của mình, nam diễn viên 51 tuổi hy vọng có thể thúc đẩy sự đa dạng giới tính trong các tác phẩm điện ảnh. Ngoài ra, những cái tên nổi tiếng như Idina Menzel, mẹ kế của Cinderella, Nicholas Galitzine, hoàng tử Rupert, Minnie Driver, nữ hoàng Beatrice, cùng nhiều diễn viên khác cũng có mặt tại sự kiện này. Bộ phim Cinderella do hãng Sony phát hành là bản chuyển thể mới nhất dựa trên câu chuyện cổ tích kinh điển cùng tên của Jack Sparrow. Nội dung phim được tiết lộ sẽ đan xen hơi thở thời đại mới vào câu chuyện cũ, qua đó trao cho cô nàng lọ lem thêm nhiều cơ hội để thể hiện tiếng nói bản thân cũng như tự chủ trong những quyết định quan trọng của cuộc đời mình.
Cinderella sẽ được phát hành trên nền tảng phát trực tuyến của Amazon từ ngày 3 tháng 9. I am your fabulous godmother. Do you want to go to that ball and meet a bunch of rich people who will change your life? Yes, I was just crying and singing about it like 2 minutes ago. Then go, you shall! Oh, look at that. This is different. I didn't think... Okay, Dad. You said you wanted to be a businesswoman. It's magic time. Holy. Where's my tail? I can't balance without my... Có lẽ nhiều người trong chúng ta sử dụng hộp cắt tông với mục đích là đựng đồ hay là sẽ bỏ đi sau đó. Tuy nhiên, với một nghệ sĩ Nhật Bản thì hộp cắt tông chính là nguyên liệu để cô ấy có thể hô biến thành những tác phẩm điêu khắc sống động y như thật và có giá trị lên đến 13.700 đô la Mỹ. 10 năm trước, để phục vụ cho bài tập trên trường, cô sinh viên nghệ thuật 19 tuổi tên Monami Ono đã bắt đầu nhặt những chiếc hộp cắt tông để biến chúng thành thứ mà cô ấy mô tả là giống một chiếc xe đạp. 10年前に大学に通っていまして、その大学 Lần đầu tiên tôi thử gấp giấy, dán và ghép chúng lại với nhau. Các bạn biết đấy, việc đó rất khó và cần nhiều sự tỉ mỉ. Thế nhưng những gì mà tôi làm được đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ những người xung quanh. Họ nói rằng, wow, sao bạn có thể làm được chứ? Điều đó đã khiến tôi rất vui và giúp tôi có thêm cảm hứng để tiếp tục cho đến bây giờ. Chủ đề của hầu hết các tác phẩm mà cô Ono sáng tạo thường được tìm thấy trong văn hóa đại chúng, từ con robot khổng lồ trong những bộ phim hoạt hình nổi tiếng của Nhật Bản cho đến các mô hình của phương tiện chiến đấu, những thứ mà cô muốn được trưng bày trong chính ngôi nhà của mình. Cô Ono chia sẻ, thay vì dựa vào một bản thiết kế chi tiết, cô chỉ cần vẽ phác thảo thô trên bìa cứng để có thể tạo khuôn cho sản phẩm. Mặc dù đã gắn bó với nghệ thuật này từ rất lâu với hơn khoảng 200 tác phẩm khác nhau, nhưng những tuyệt tác điêu khắc bằng bìa cứng sống động y như thật này chỉ mới được nhiều người biết đến trong thời gian gần đây. Tác phẩm của cô hiện được trưng bày trong các phòng triển lãm ở Nhật Bản và cả nước ngoài, nhưng hầu hết không phải để bán. Thay vào đó, cô Ono nhận làm tác phẩm điêu khắc theo đơn đặt hàng như một nguồn thu nhập của mình. Các kiệt tác của cô có thể được bán với giá từ 91 đến 13.700 đô la Mỹ. Cua xanh có nguồn từ Đại Tây Dương đang làm đảo lộn cuộc sống của các ngư dân Địa Trung Hải, đặc biệt là ở Pháp, khi mà loài cua này tiếp tục sinh sôi nảy nở mạnh mẽ ở hồ Canet-Saint-Nazaire, miền nam nước Pháp trong những năm gần đây. Anne-Yves Roger, người từng đánh bắt được rất nhiều lươn từ hồ Canet-Saint-Nazaire để kiếm sống, đã tỏ ra vô cùng ngao ngán khi kéo lên một lưới đầy cua xanh. Trước đây, tôi đã có thể bắt được 10 đến 15 kg, đôi khi lên đến 40 đến 50 kg trong mỗi chuyến đánh bắt, nhưng giờ chỉ toàn là cua xanh. Không chỉ có anh Roger, mà tất cả ngư dân trong khu vực đều bị ảnh hưởng bởi sự xâm lấn của loài giáp xác này, khi chúng đã phá hủy quần thể lươn, hàu và trai ở hồ Canet-Saint-Nazaire. Trước thực trạng này, chính quyền địa phương đã khuyến khích ngư dân tiếp tục đánh bắt cua xanh để kiểm soát số lượng của chúng. Nhưng anh Roger lại cho rằng việc này là điều bất khả thi. Theo các nhà khoa học, mỗi con cua xanh cái có thể đẻ hàng triệu quả trứng. Không những thế, hiện tượng nóng lên toàn cầu như hiện nay đã tiếp tục tạo điều kiện cho chúng sinh trưởng mạnh mẽ. Loài giáp sắt này không chỉ làm giảm số lượng sinh vật biển bản địa, mà còn phá hủy thảm cỏ biển, thứ đóng vai trò như vườn cho các sinh vật. Nhiều cư dân và các nhà khoa học địa phương đã lên tiếng kêu gọi chính phủ nhanh chóng triển khai các biện pháp cũng như tài trợ cho những nỗ lực của ngư dân nhằm hạn chế số lượng cua xanh. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc FBNC Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Hãy giữ tín hiệu và đến với các bản tin khác của chúng tôi.